Đây là chiếc tàu đi Bến Thành, ga tiếp theo là An Phú. This train is bound for Bến Thành. Next station is An Phú. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga An Phú. Các cửa bên trái sẽ được mở. Ga dừng sau An Phú sẽ là ga Thảo Điền. We will soon be stopping at An Phú. The doors on the left side. The stop after An Phú will be Thảo Điền.